Thành phố Hồ Chí Minh bắt hai anh em ruột côn đồ đập phá đồ đạc khi đi đòi nợ. Trần Trung Hiếu và Trần Trung Bình vừa bị công an huyện Bình Chánh khởi tố, bắt giam về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản sau khi đi đòi nợ. Ngày 19 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Trần Trung Hiếu, sinh năm 1993 và Trần Trung Bình, sinh năm 1999, ngụ huyện Cần Duộc, tỉnh Long An về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản. Hiếu, Trung là hai anh em ruột, cả hai từng có tiền sự về hành vi cố ý gây thương tích. Qua điều tra ban đầu, ngày 1 tháng 12, Hiếu lái xe SH biển số thành phố Hồ Chí Minh chở Bình đi đám giỗ. Sau khi ăn đám xong, cả hai lái xe về nhà. Khi đến ấp 10, xã Hưng Long, huyện Bình Chánh, thì Hiếu bất ngờ tấp xe vào và tìm anh Nguyễn Trung Tê, tên gọi là Tem, để đòi số tiền 60 triệu đồng mà anh Tê nợ của Hiếu. Tại đây, cả hai thấy anh Nguyễn Tiến B đang rửa xe máy trước nhà nên hỏi B có thằng Tem ở đây không thì B nói không có. Sau đó cả hai vào trong nhà tìm anh Tê nhưng không có. Cả hai tiếp tục đi bộ qua tiệm tóc trên đường An Phú Tây, Hưng Long tìm anh Tê tại đây. Hiếu lớn tiếng chửi và đập phá bảng quảng cáo có sử dụng đèn hiệu đặt trước tiệm tóc thì chị L và anh P đi từ trong tiệm ra gặp. Hiếu đã chửi bới rồi dùng tay đánh vào mặt anh P một cái. Bình cũng xông vào dùng chân phải đạp vào vùng thắt lưng bên trái của anh P khiến nạn nhân té ngã. Sau đó, thấy anh P đứng dậy, Bình lấy con dao xếp đe dọa nên Hiếu kéo Bình ra ngoài rồi dùng tay bê bảng hiệu của tiệm tóc lên rồi ném vào bên trong tiệm tóc, gây hư hỏng. Gây án tại đây xong, cả hai tiếp tục đi tìm anh T để gây sự. Hiếu tiếp tục la hét và cầm một thùng nhựa màu trắng có chứa nước rồi lấy đạp quăng thùng nhựa vào vách ngăn phòng làm vỡ một tấm kính. Sau đó lấy cây chổi lau nhà đập vào vách ngăn phòng. Anh B phản ứng thì bị Hiếu dùng chân đạp vào bên hông. Cả hai sau đó rời đi rồi đến tiệm tạp hóa trên đường Đoàn Nguyễn Tuấn để Bình đòi nợ. Khi gặp bà H tại đây, Bình yêu cầu người này trả 70 triệu đồng mà con trai đã nợ trước đó. Hiếu đứng bên ngoài dùng chân đạp ngã bảng hiệu của tiệm tạp hóa làm bằng khung sắt, mặt bằng tôn. Thấy người phụ nữ phản ứng lại nên Hiếu tiếp tục bê bảng hiệu bằng hai tay lên rồi đập mạnh phần chân đế của bảng hiệu theo hướng từ trên xuống trúng vào mặt trong cánh tay phải của bà H, gây ra vết bầm và làm rơi ngã hàng hóa đang trưng bày trên tủ nhôm kính. Hoảng sợ, bà H bỏ chạy qua quán phở để tìm người trợ giúp. Thấy trước tiệm tạp hóa có một tủ nhôm kính chứa hàng nên Hiếu dùng hai tay dù ngã tủ làm vỡ hai tấm kính. Hiếu dùng chân đạp bảng hiệu của tiệm tạp hóa gây biến dạng rồi cùng với Bình đứng chửi, la hét một lúc rồi bỏ đi. Đến chiều cùng ngày, anh B đã đến công an xã Hưng Long trình báo. Vào cuộc truy xét, đội cảnh sát hình sự công an huyện Bình Chánh đã bắt giữ Hiếu, Bình